Hơn 3 thập kỷ tiên phong trong lĩnh vực cách âm và cách nhiệt tại Việt Nam, thương hiệu Phương Nam Panel đã không ngừng phát triển và tham gia xây dựng nhiều công trình, dự án quy mô lớn, không chỉ trong nước mà còn mở rộng ra thị trường quốc tế như Ba Lan, Nhật Bản và Singapore. Song hành với những thành tựu đó là hành trình kiến tạo dấu ấn bằng những yếu tố không ngừng sáng tạo, cải tiến công nghệ, mang đến những giải pháp đột phá, đầu tư máy móc hiện đại và đào tạo nguồn nhân lực có trình độ chuyên môn cao đã giúp thương hiệu khẳng định vị thế dẫn đầu trong nước, đồng thời đóng góp đưa ngành xây dựng Việt Nam vươn tầm thế giới. Thưa quý vị, và mở đầu chương trình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về câu chuyện dấu ấn của thương hiệu Phương Nam Panel cùng với chị Nguyễn Dương Trúc Linh là giám đốc truyền thông và marketing của thương hiệu Phương Nam Panel. Dạ, xin chào chị. Xin chào quý vị khán giả. Dạ vâng, lời đầu tiên thì cho thay mặt chương trình, Yến Nhi xin chúc mừng Phương Nam Panel vừa qua đã kỷ niệm 31 năm thành lập và phát triển thương hiệu ạ. Chị nghĩ rằng điều gì đã khiến cho người tiêu dùng cũng như là thị trường Việt Nam và quốc tế ghi nhớ đến thương hiệu của mình ạ? Không dám nói là cái sự ghi nhận của quốc tế, nhưng mà chính ở thị trường Việt Nam thì Phương Nam Panel có thể nói là mình thắng tại chính thị trường của mình rồi. Và cái sản phẩm panel chắc là cái cụm từ vật liệu xanh hay công trình xanh là mọi người cũng không còn xa lạ với khán giả nữa, vì nó cũng đã thâm nhập vào Việt Nam mình là từ năm 2000 rồi. Đối với người phương Nam hiện tại thì bản thân Linh đây cũng là một thành viên á, Linh cũng cảm thấy là rất là tự hào vì được gây dựng, tạo dựng từ chính cái người Việt của mình. Thì Linh xin phép kể một cái câu chuyện mà nó rất là đời thường luôn á. Khách hàng hay là đối tác mà họ cần tiếp cận cái sản phẩm á, hoặc là họ cần xem hoặc là khảo sát cái sản phẩm, dù là 4-5 giờ sáng hay là 9-10 giờ đêm. 9-10 giờ đêm thì hơi khiêm tốn, có khi hơn cả 9-10 giờ đêm nữa. Ông Giáp Văn Thanh á, cũng là chủ của doanh nghiệp á, ông ấy sẵn sàng lấy xe máy và chở rất là cồng kềnh những cái sản phẩm mẫu của mình để mang đến tận cho khách hàng xem. Không phải là nhân viên sẽ làm những cái chuyện đó, hay là nhân viên kinh doanh sẽ trực tiếp đi làm. Thật ra Linh không được chứng kiến cái bối cảnh đó hay là tất cả những cái cảm xúc tại thời điểm đó. Chỉ là cái câu chuyện mà Linh được kể lại từ những người mà đã gắn bó với Phương Nam trên 10 năm và trên 20 năm rồi. Họ bảo đó là cái điều mà họ gắn bó với Phương Nam cho đến thời điểm hiện tại. Cái điều đó nó quyết định bởi cái chính ông chủ của cái doanh nghiệp, đó chính là anh Giáp Văn Thanh và chị Duyên. Ở các nước tiên tiến hơn thì mọi người đã quen với những cái định nghĩa như vật liệu xanh hoặc là tòa nhà, họ cũng đã là tòa nhà xanh rồi. Vậy thì ở thị trường Việt Nam chúng ta gặp những cái khó khăn như thế nào để mà định hướng lại thói quen người dùng cũng như là phủ xanh mọi thành phố? Hiện tại cái vật liệu xanh hay là công trình xanh nó chỉ được phổ biến ở những cái công trình mà mảng công nghiệp thôi. Cái mảng vật liệu xanh này đối với Phương Nam được nghiên cứu rất là kỹ ngay từ những ngày đầu nghiên cứu dự án tiền khả thi. Cái yếu tố môi trường trong thiết kế nè, trong cả cái việc mà tổ chức vận hành bộ máy và kể cả việc mà mình đoán định cũng như là mình dự phóng được cái việc nó ảnh hưởng đến biến đổi khí hậu và thời tiết luôn. Cho nên là cái trọng tâm về yếu tố môi trường trong thiết kế là rất là rõ nét ngay từ những ngày đầu. Phương Nam cũng là một cái đơn vị mà rất là tự hào vì là được chọn để mà mình cung cấp sản phẩm cho những cái tập đoàn mà quốc tế lớn như Samsung, LG hay là Hyundai. Để mà đủ điều kiện để mà họ chọn cái panel này thì họ đã có một cái chuẩn, gọi là cái chuẩn chung của thế giới, là bạn phải đạt được tất cả những cái chứng chỉ đó thì bạn mới sản xuất được cái panel này ở Việt Nam mình. Cho nên là họ sẽ chọn ngay. Dạ rồi, như chị chia sẻ, chúng ta thấy rằng là những sản phẩm của Phương Nam Panel được làm ra với rất nhiều các yếu tố nước ngoài như công nghệ, dây chuyền. Vậy thì định nghĩa của Made by Việt Nam trong những sản phẩm này là gì thưa chị? Như từ đầu Linh đã chia sẻ thì yếu tố con người vẫn là yếu tố then chốt. Tại vì từ vận hành, quản trị cho tất mọi các khâu đều là người Việt mình. Chỉ có giai đoạn đầu khi mà mình nhập toàn bộ cái dây chuyền nhà máy từ bên châu Âu về, từ bên Đức về, thì chuyên gia họ sẽ là người code trực tiếp cho mình. Và chỉ một thời gian thôi để cho những cái chuyên gia của Việt Nam là các bạn kỹ sư trẻ đang kế thừa đó, thì các bạn sẽ phải là người trực tiếp để lèo lấy, và các bạn phải là người trực tiếp phải thuần thục hết tất cả. Thì con người vẫn là yếu tố then chốt, và con người chính là cái giá trị đó nó sẽ gắn liền cái sự phát triển cũng như là tạo dựng một cái Phương Nam Panel được bền vững bằng chính cái chất lượng của sản phẩm nó lên tiếng, và cái dấu ấn từng mỗi sản phẩm đi vào đời sống và tất cả những công trình nó mọc lên rất là nhiều ở Việt Nam mình. Dạ, chất xám con người Việt Nam sẽ tạo nên những sản phẩm Made by Việt Nam đúng không?
Và để khép lại câu chuyện dấu ấn ngày hôm nay, Yến Nhi đại diện cho chương trình gửi đến chị cũng như là đội ngũ của Phương Nam Panel một chứng nhận thay cho lời cảm ơn vì chị và những người sáng lập cũng như là đội ngũ đã tạo nên một thương hiệu rất là đáng tự hào cho người Việt Nam. Trúc Linh cũng mong rằng không chỉ người phương Nam mà tất cả người Việt của chúng ta sẽ ủng hộ sản phẩm Việt, cụ thể là do người phương Nam sản xuất và là người Việt của mình sản xuất, nhưng mà cái chất lượng sản phẩm đó là chất lượng toàn cầu do chính người Việt mình làm. Nó sẽ lan tỏa được nhiều hơn và lan tỏa rộng hơn, cũng như là cái sự phát triển của những doanh nghiệp như thế này được ủng hộ và quan tâm nhiều hơn ở Việt Nam mình. Xin cảm ơn tất cả.